Chú ý xem, bé gái chỉ mới 4 tuổi trước mắt này là con gái của đội trưởng đội đặc nhiệm Long Nha. Cha đã hy sinh trong một lần làm nhiệm vụ. Mẹ vì quá đau buồn mà sinh bệnh rồi ra đi. Đoàn Đoàn 4 tuổi chỉ có thể nương nhờ nhà đại bá. Đại bá và đại bá mẫu liên tục ngược đãi con bé. Con định bán con bé cho bọn buôn người. Trong lúc tuyệt vọng, Đoàn Đoàn tìm thấy một tấm ảnh cũ trong di vật của cha. Mặt sau có viết, nếu tôi gặp nạn, 7 người anh em này chính là cha ruột của con. Đoàn Đoàn thức tỉnh sức mạnh thiên bẩm. Một cối đá đập ngất kẻ buôn người, kéo lê kẻ thú ác một mạch đến cổng quân khu. Này nhóc, cháu làm gì ở đây? Chỗ này không được lại gần. Mau đi đi, cháu tìm cha. Đại bá tên Lôi Trấn, nhị bá tên Cố Vân Lam, tam bá tên Hoắc Thiên. Nói xong Đoàn Đoàn liền ngất đi. Cảnh vệ ở cổng nghe thấy cái tên Lôi Trấn cũng không dám chậm trễ, bế Đoàn Đoàn chạy thẳng vào trong. Tư lệnh, con bé này vừa ngất ở cổng. Nói là đến tìm ngài. Nó bảo nó là con gái ngài. Con gái cái nỗi gì? Lão tử cả đời này còn chưa kết hôn. Ở đâu ra con gái chứ? Mau đưa nó ra ngoài đi. Rõ, ngay khoảnh khắc cảnh vệ quay người, một tấm ảnh từ trên người Đoàn Đoàn rơi xuống. Khoan đã. Lôi Trấn cúi đầu nhìn rõ người trong ảnh, giống như bị bắt động tại chỗ vậy. Trên ảnh là 7 người quân nhân. Đó chính là đội Điếc Câm từng ngoài trấn biên cương. Lôi Trấn nhận ra bản thân ngay từ cái nhìn đầu tiên. Anh cũng nhận ra lão nhị Cố Vân Lam, nhận ra lão tam Hoắc Thiên, rồi nhìn vào người đứng chính giữa tấm ảnh. Anh cả, người vì để yểm trợ họ rút lui, đã một mình dẫn dụ kẻ địch đi, đến cuối cùng còn chẳng tìm thấy hài cốt. Anh nhặt tấm ảnh lên, lật ra mặt sau, chỉ thấy trên đó viết, nếu tôi gặp nạn, 7 người anh em này chính là cha ruột của con. Lôi Trấn cảm thấy đầu óc vang lên một tiếng uỳnh. Đầu óc trống rỗng hoàn toàn. Nước mắt không một lời báo trước mà tuôn trào. Anh cả, anh cả. Nét chữ này không thể sai được. Hóa ra anh cả đã sớm có con rồi. Hóa ra trước khi anh cả ra đi, đã sớm sắp xếp chuyện hậu sự, phó thác hết cho anh em chúng tôi. Nhưng suốt 4 năm qua chúng tôi đã làm gì chứ? Chúng tôi mải mê thăng quan tiến chức, chúng tôi tận hưởng thái bình thịnh thế. Còn cốt nhục của anh cả, đứa trẻ đáng lẽ ra phải là tiểu công chúa được chúng tôi nâng niu, lại phải lang thang cơ nhỡ bên ngoài, chịu khổ cực, bị người ta ức hiếp. Lôi Trấn đột ngột ngẩng phát đầu lên, nhìn về phía cục bột nhỏ trong tay lính gác. Ánh mắt đó, đường nét đó, quả thực giống anh cả như đúc. Đây đúng là dòng máu của anh cả. Đây chính là gốc rễ của đội Điếc Câm. Đưa con bé cho tôi. Tư lệnh, ngài cẩn thận một chút. Đứa nhỏ này, khắp người nó toàn là thương tích. Lôi Trấn đó lấy Đoàn Đoàn. Con bé nhẹ bẫng như một sợi lông hồng, nhưng người lại nóng rực như hòn than nung. Đừng đánh, Đoàn Đoàn không dám nữa đâu. Đừng dùng kẹp lửa, đừng nhốt con vào chuồng bò. Từng lời mê sảng ấy lọt rõ một một vào tai Lôi Trấn. Là kẻ nào làm? Mẹ kiếp, là kẻ nào làm chuyện này? Đôi tay ông run rẩy, nhẹ nhàng vén lớp áo bông rách nát của Đoàn Đoàn. Vết thương cũ chồng lên vết thương mới, bầm xanh bầm tím khắp cơ thể. Còn có cả những dấu vết kinh hoàng, những vết sẹo tròn đen sạm, do bị tàn thuốc lá châm chi chít, như một loại ấn ký độc ác nào đó. Súc sinh, đúng là lũ súc sinh. Ông ôm chặt lấy Đoàn Đoàn, muốn khảm con bé vào tận xương tủy mình, nhưng lại chẳng dám dùng lực. Bé con, đừng sợ. Có đại bá ở đây rồi. Đại bá đến rồi đây. Là tại đại bá không tốt. Đại bá đến muộn rồi, đại bá thật đáng tội mà. Ba, đại bá. Ôi đôi.
Là đại bá đây, đại bá ở đây rồi. Không ai dám ăn hiếp con nữa đâu. Đoàn đoàn bắt được người xấu rồi. Con có ngoan không à? Nói xong câu này, bàn tay đoàn đoàn buông thõng súng yếu ớt. Đó là lần gắng gượng cuối cùng. Là khoảnh khắc tỉnh táo cuối cùng như ngọn đèn bừng sáng trước khi tắt. Đoàn đoàn, Quân Y. Quân Y biến đâu hết rồi? Mau đưa xe đến viện quân khu. Nhanh lên bác sĩ ơi, cứu người với. Vài bác sĩ và y tá trực ca đẩy xe càng chạy thục mạng tới. Mau đặt lên đây. Lưu Trấn đặt đoàn đoàn lên xe cáng. Tay ông vẫn nắm chặt lấy bàn tay nhỏ của đoàn đoàn, không nỡ buông ra. Tư lệnh, ngài buông tay ra đi. Chúng tôi phải cấp cứu ngay. Ông buông tay ra. Nhìn đoàn đoàn bị đẩy vào phòng cấp cứu. Ông đứng ở cửa như một bức tượng bị rút mất linh hồn. Toàn bộ sức lực trong phút chốc tan biến. Ngồi bệt xuống sàn gạch lạnh lẽo. Anh cả, em có lỗi với anh quá. Lôi Trấn ngồi bệt dưới đất khóc một hồi, rồi chợt ngẩng đầu lên. Đại pháo. Tư lệnh, có tôi. Lấy điện thoại bảo mật tới đây. Trương Đại Pháo vội vàng lấy ra một chiếc điện thoại vệ tinh. Lôi Trấn giật lấy điện thoại, bấm gọi vào dãy số đầu tiên. Tôi là Cố Vân Lam đây. Chú hai, tìm thấy con của anh cả rồi. Con bé sắp không xong rồi. Anh cả, anh nói gì cơ? Anh cả có con sao? Ở đâu? Ở viện quân khu Kinh Thành, bị bạo hành suốt 4 năm trời. 4 năm đấy, khắp người không còn chỗ nào lành lặn. Trong dạ dày toàn là đất Quan Âm. Chú hai này, cậu là cái thằng giàu nhất đấy. Ông có thuốc tốt nhất, có thiết bị xịn nhất. Ông mau đến đây đi. Chậm chân là thực sự không còn thấy mặt con bé đâu. Cố Vân Lam cảm giác như có tiếng sét nổ ngang tai. Bị hành hạ suốt 4 năm, ăn cả đất Quan Âm vì cứu bọn họ. Ngay cả thi cốt cũng không còn, anh cả. Con của anh ấy sao lại phải chịu cảnh này cơ chứ? Mau điều chuyên cơ riêng của tôi tới đây. Lập tức thông báo cho cục không lưu. Tôi phải bay thẳng tới Kinh Thành ngay. Ai dám cản đường tôi sẽ dùng tiền đè cho nó bay màu. Mang cả củ sâm ngàn năm trong kho đi nữa. Mang theo toàn bộ thuốc ngoại xịn nhất. Nếu thiếu dù chỉ một món, lão tử sẽ lột ra các người. Cố Vân Lam vừa gầm lên, vừa lao thẳng ra ngoài. Cùng lúc đó, tại biên giới Tây Bắc, thủ trưởng, điện khẩn từ đường dây nóng tư lệnh Lôi ở Kinh Thành. Lão Tam, đừng luyện quần nữa. Con gái anh cả đang cấp cứu, con bé bị người ta đánh gãy chân rồi, còn bị dí tàn thuốc khắp người nữa. Mẹ kiếp, mau cút tới đây ngay cho tôi. Trong khoảnh khắc đó, nhiệt độ xung quanh hắn như giảm xuống vài độ. Một luồng sát khí kinh hồn bạt vía bộc phát từ người Hoắc Thiên. Thằng chó nào làm? Đừng quan tâm là ai, lo cứu người trước đã. Hắn quay người lại, nhìn chằm chằm vào chiếc trực thăng vũ trang bên cạnh. Toàn bộ chú ý, hủy buổi huấn luyện hôm nay. Trung đội 1 trang bị đạn thật đầy đủ. Đi theo tôi, đến đi đâu à? Thủ trưởng, đến Kinh Thành cứu người. Chiếc điện thoại bảo mật màu đỏ liên tục được kết nối. Mỗi lần kết nối đều kèm theo một tiếng gầm phẫn nộ, một tiếng khóc nghẹn, hay một mệnh lệnh đầy sát khí. 6 cuộc điện thoại đã gọi đến khắp mọi miền Tổ quốc. Bầu trời hoa hạ ngày hôm đó bỗng trở nên vô cùng náo nhiệt. 6 chiếc chuyên cơ chiến đấu không chịu bất kỳ giới hạn nào, từ các hướng khác nhau, xé toạc bầu trời. Mục tiêu của họ chỉ có một: Bệnh viện Quân y Trung ương tại Kinh Thành. Cô bé đang nằm trong phòng cấp cứu đó, vẫn chưa hề hay biết, chỉ vì mình mà 7 nhân vật quyền lực nhất giới quân sự Hoa Hạ đang điên cuồng lao đến vì con. Đây là một cuộc hành quân thần tốc mang tên bảo vệ, chỉ vì đứa trẻ chưa từng được ăn một viên kẹo.
Đoàn Đoàn đã trải qua muôn vàn khổ cực để đến được quân khu. Cuối cùng cũng nhận lại được chú Lôi Trấn. Không ngờ vì vết thương trên người quá nhiều nên đã lịm đi ngay lập tức và được đưa vào phòng cấp cứu. Lôi Trấn vội vàng thông báo cho 5 người anh em còn lại. Cả 5 người họ như phát điên mà lao tới. Mà lúc này, Đoàn Đoàn cũng gặp được ba trong cơn hôn mê. Ý thức của Đoàn Đoàn trôi dạt đến một nơi. Phía trước có một người đàn ông cao lớn, đang mặc quân phục, quay lưng về phía con. Ba ơi! Người đàn ông quay người lại. Đoàn Đoàn đau lắm phải không? Đoàn Đoàn tủi thân gật gật đầu. Đau lắm, đại bá tác động, đại bá mẫu dí đồ nóng. Đoàn Đoàn không muốn quay về đó nữa đâu. Đoàn Đoàn muốn đi theo ba cơ. Con gái ngốc, vẫn chưa đến lúc đâu. Ba chưa thể đưa con đi được. Tại sao à? Nhìn xem, đó là 6 vị đại bá của con đấy. Họ là những người anh em tốt nhất của ba. Họ sẽ thay ba yêu thương và cưng chiều con. Sẽ dành cho con những điều tốt đẹp nhất trên đời này. Quay về đi, Đoàn Đoàn. Lúc này, 6 người đàn ông đang ở trước cửa phòng bệnh, lo lắng chờ đợi viện trưởng bước ra. Ngay lúc đó, cánh cửa phòng cấp cứu mở ra. Viện trưởng Lý, sao rồi? Đứa bé sao rồi? Giữ được mạng sống rồi. Câu nói này của viện trưởng Lý vừa thốt ra, trong hành lang vang lên một tràng thở phào nhẹ nhõm đồng thanh. Giữ được mạng là tốt rồi. Giữ được mạng là tốt rồi. Nhưng mà cái gì? Nói đi. Bệnh nhân Đoàn Đoàn, tuổi xương cho thấy 14 tuổi rưỡi. Cân nặng chỉ có 11 kg. Toàn thân nhiều chỗ bị tổn thương mô mềm. Vết thương mới chồng lên vết thương cũ. Tỷ lệ bao phủ cơ thể lên đến 90%. Cẳng chân trái từng bị gãy xương 3 lần. Hồi phục rất kém. Có vài chỗ xương mọc bị lệch. Đây là do bị đánh gãy mà không được chữa trị. Cứ thế để nó tự lành lại trong đau đớn. 3 lần gãy xương. Không thuốc thang mà tự khỏi. Một đứa trẻ mới có 4 tuổi. Sao con bé có thể chịu đựng được đến giờ chứ? Cổ tay phải bị chật khớp thường xuyên. Còn nữa, kết quả phân tích trong dạ dày có lượng lớn đất quan âm và xơ thịt sống. Mẹ kiếp, đây có còn là cuộc sống của con người không? Chúng coi đứa trẻ như súc vật mà nuôi đấy à? Nghiêm trọng nhất là vết bỏng sau lưng. Dựa vào hình dạng, chúng tôi đoán là bị dí đầu thuốc lá. Lúc nãy chúng tôi xử lý mà cứ như đang lột da vậy. 10 móng tay của đứa trẻ chỉ còn 8 cái, 2 cái đã bị ép nhổ sống ra. Chắc là để ép con bé làm việc, hoặc là trừng phạt vì tội ăn vụng. Giây phút này, hành lang chìm trong một sự im lặng đến tuyệt vọng. Đó là sự tĩnh lặng cuối cùng trước khi cơn bão ập đến. Lôi Trấn quay người lại. Lão nhị, có. Mua đứt cái lý ra áo đó cho tôi. Tôi muốn nơi đó biến thành một đống tro tàn. Anh Tam, có tên mặt sẹo đó, và cả vợ chồng Lý Đại Cường. Đừng để chúng đăng xuất quá dễ dàng. Tôi muốn chúng phải nếm trải những gì Đoàn Đoàn đã chịu. Gấp 10, gấp 100 lần như thế. Hiểu rồi. Tôi sẽ đích thân chăm sóc bọn chúng, đảm bảo khiến chúng phải hối hận vì đã đến thế gian này. Mấy người đàn ông đứng ở hành lang bệnh viện. Ánh mắt lúc này ai nấy đều kiên định. Vở kịch này chỉ mới bắt đầu thôi. Có điều những tình tiết tiếp theo gọi là nợ si dâu phải trả bằng si dâu. Trong phòng chăm sóc đặc biệt, thân hình nhỏ bé của Đoàn Đoàn lọt thỏm trong chiếc giường trắng muốt. Trông thật mỏng manh, thật yếu ớt làm sao. Các vị đại bá vây quanh giường, ai nấy đều nín thở, ngay cả thở mạnh cũng không dám. Sao mãi vẫn chưa tỉnh nhỉ? Xịt, nhỏ tiếng thôi, đừng làm ồn đến con bé. Ngay lúc này, cái bóng nhỏ trên giường bỗng cử động nhẹ, rồi từ từ mở mắt ra. Đoàn Đoàn nhìn 6 gương mặt lạ lẫm trước mắt. Trong đầu nhỏ của con bé thoáng qua vô số hình ảnh đáng sợ.
Con bé vội rúc sâu vào trong chăn. Đừng đánh Đoàn Đoàn mà. Con không ăn thịt nữa đâu. Con không ăn màn thầu nữa đâu. Đoàn Đoàn đi cho lợn ăn. Đi quét nhà, đừng dùng tàn thuốc châm Đoàn Đoàn. Con ngủ chuồng bò, không ngủ giường đâu. Đừng đuổi con đi, những lời này trực tiếp đánh sập phòng tuyến tâm lý của những người đàn ông thép này. Con gái của ta ơi, ai bắt con phải ngủ chuồng bò chứ? Ai dám bắt con đi cho lợn ăn? Con là công chúa mà. Con là tiểu công chúa của chúng ta mà. Cố Vân Lam quay người đi. Anh ấy ngẩng cao đầu, không muốn để nước mắt rơi xuống. Mỗi một chữ đều như một chiếc búa nặng, giáng thật mạnh vào tim của các vị đại bá. Đoàn Đoàn, con nhìn đại bá này. Đại bá không đánh con đâu. Ở đây không có người xấu. Ở đây có kẹo này. Có rất nhiều kẹo. Nghe thấy chữ kẹo, con bé dè dặt thò đầu ra khỏi chăn. Thật sự có kẹo à? Có chứ. Con nhìn này, chỗ nhị bá toàn là kẹo. Chỉ cần Đoàn Đoàn không khóc, tất cả chỗ kẹo này đều là của con. Cố Vân Lam bóc một viên kẹo, đưa tới bên miệng Đoàn Đoàn. Đoàn Đoàn nhìn viên kẹo sữa trắng tinh. Bé sợ đây là một cái bẫy. Giống như hồi trước đại bá mẫu cầm màn thầu dụ bé qua, rồi sau đó cầu véo bé thật đau. Ăn vào thì sẽ không bị đánh thật à? Ai dám đánh con chứ? Không ai dám động vào Đoàn Đoàn đâu. Bé rụt rè mở khuôn miệng nhỏ, ngậm lấy viên kẹo đó. Đôi mắt Đoàn Đoàn sáng bừng lên. Có ngọt không? Đoàn Đoàn gật đầu. Ngọt lém ạ. Nhớ kỹ, từ hôm nay không cần làm việc, không cần ngủ chuồng bò nữa. Muốn ăn thịt thì ăn thịt, muốn ăn kẹo thì ăn kẹo. Trời có sập xuống đã có các bà chống đỡ cho con. Thật à? Thật mà. Mấy người đàn ông đồng thanh đáp. Vậy Đoàn Đoàn có thể ngủ một lát không à? Đoàn Đoàn mệt lắm. Ngủ đi con. Đoàn Đoàn nhắm nghiền đôi mắt, trong miệng vẫn còn ngậm viên kẹo. Lần này bé đã không còn gặp ác mộng, vì đã có 6 ngọn núi lớn chắn hết mọi bão giông bên ngoài giấc mơ. Sau khi dỗ Đoàn Đoàn ngủ say, mấy người họ đến phòng họp bàn đối sách. Lão nhị, sắp xếp bác sĩ tâm lý tốt nhất. Lão tam, phía Lý Gia Ao chuẩn bị ra tay đi. Tôi muốn cho cả thiên hạ này biết, kẻ nào dám đụng đến Long Nha chỉ có một kết cục, đó là tan thành mây khói. Lúc này cảnh vệ đi tới, báo cáo lại thông tin thẩm vấn kẻ buôn người. Đại ca, em có một kế hoạch thanh trừ. Thanh trừ? Đúng vậy, cái nơi Lý Gia Ao đó. Một khi đã nuôi dưỡng ra những hạng súc sinh như Lý Đại Cường và Vương Quế Phân, chứng tỏ cái rễ của ngôi làng đó đã thối rữa hết cả rồi. Những kẻ đã trơ mắt nhìn Đoàn Đoàn chịu khổ lại còn lạnh lùng đứng nhìn, thậm chí là tiếp tay cho kẻ ác. Mỗi một người đều là kẻ thù ác. Đã muốn báo thù thì phải làm cho thật triệt để. Không chỉ xử lý nhà Lý Đại Cường, mà còn phải khiến cả Lý Gia Ao bị nhổ tận gốc. Chúng ta phải cho chúng biết thế nào là tuyệt vọng, thế nào là trắng tay, thế nào là vạn kiếp bất phục. Hay lắm. Đầu óc lão nhị vẫn là nhạy bén nhất. Vậy cứ làm theo lời lão nhị đi. Thông báo xuống dưới, điều động nhân sự, mang hết đồ chơi của chúng ta theo. Xe tăng, xe bọc thép, trực thăng. Ta phải cho cả thiên hạ thấy bắt nạt con gái Lôi Trần ta sẽ có kết cục gì. Một chiến dịch báo thù chấn động cả nước đang âm thầm bắt đầu. Một trận phong ba đẫm xi dâu sắp sửa ập đến. Đoàn Đoàn sau vài ngày tĩnh dưỡng, gương mặt nhỏ cuối cùng cũng có chút sắc hồng. Mấy vị đại bá không hề rảnh rỗi, mấy ngày nay đều bàn chuyện báo thù cho Đoàn Đoàn. Và hôm nay là ngày xuất phát đến Lý Gia Ao. Đoàn Đoàn ngồi trên giường, tay ôm bình sữa còn to hơn cả mặt mình.
Uống sữa thật ngon lành. Lúc này Lôi Trấn bước vào phòng bệnh, đi đến trước mặt Đoàn Đoàn. Đoàn Đoàn có muốn đi ra ngoài chơi không? Dạ đại bá. Chúng ta đi đâu vậy à? Chúng ta về nhà nhé, được không? Về nhà à? Đoàn Đoàn nghiêng đầu nhỏ suy nghĩ. Nỗi sợ hãi ăn sâu vào xương tủy lại hiện về. Có phải về chuồng bò không à? Đoàn Đoàn không muốn về chuồng bò đâu. Ở đó lạnh lắm, còn có chuột cắn chân nữa. Cho dù bây giờ được cưng chiều hết mực, nhưng cứ hễ nhắc đến nơi đó, cô bé vẫn thấy sợ hãi. Tim Lôi Trấn như bị kim châm vậy. Đau đến mức nghẹt thở. Không phải về cái nhà đó đâu. Chúng ta đi san bằng cái nơi rách nát đó. Đi đón cha ruột con về để đòi lại công bằng cho Đoàn Đoàn. Ai từng bắt nạt con, đại bá sẽ đưa con đi xử lý kẻ đó. Đoàn Đoàn gật gật đầu nửa hiểu nửa không. Con bé không biết thế nào là chút giận. Nhưng nó biết rằng chỉ cần đi bên cạnh đại bá, sẽ không còn ai dám bắt nạt mình nữa. Xuất phát. Lôi Trấn bế Đoàn Đoàn lên, sải bước lớn ra khỏi phòng bệnh. Tại cổng bệnh viện đã có một dàn xe Việt dã màu đen chờ sẵn. Toàn bộ đều là phiên bản bọc thép chống đạn. Cả hai lên xe tiến về phía sân bay ngoại ông. Nhà họ Lý. Trong sân nhỏ nhà Lý Đại Cường, lúc này đang vô cùng náo nhiệt. Bày ra 3-4 bàn tiệc rượu. Nào uống đi. Hôm nay mọi người cứ ăn uống thoải mái. Bao no luôn, anh Đại Cường. Ông anh lần này phát tài rồi nhỉ? Đó là do vận may đến, cản không nổi luôn. Hôm kia lên trấn làm vài ván. Hắn hoanh hoang nhưng không dám nói đó là tiền bán cháu gái. Dù người trong làng ai cũng tự hiểu rõ, nhưng chuyện này dù sao cũng không hay ho gì để nói thẳng ra. Ái cha, vẫn là anh Đại Cường có bản lĩnh. Cái làng này anh Đại Cường là giỏi nhất. Trong nhà Vương Quế Phân đang tán gẫu với một bà thím. Ăn đi, đứa nào cũng như ma đói đầu thai vậy. Cái con danh con đó đi rồi là tốt nhất. Nhà cửa cũng được yên tĩnh. Quế Phân à, con bé đó bị tống đi thật rồi sao? Giao cho ai rồi? Đi đâu thì liên quan gì đến bà? Là đi hưởng phúc rồi. Có ông chủ lớn nhìn chúng nó. Đó là phúc phận của nó. Vương Quế Phân nói một cách hùng hồn. Cứ như thể bà ta không làm chuyện thất đức, mà là đang làm việc thiện tích đức vậy. Bà thím kia không dám hé răng thêm câu nào. Thực ra ai nấy đều tự biết rõ tình hình ra sao. Nhưng mà ai thèm quan tâm chứ? Đó chính là nhà họ Lý. Đó chính là lòng người nơi đây. Lạnh lùng vô cảm, ích kỷ. Rượu qua 3 tuần, Lý Đại Cường đã say khướt, bắt đầu bốc phét. Tao nói cho tụi mày nghe, thằng em đó của tao đúng là một thằng đần. Mất rồi mà chẳng để lại được tích sự gì, lại còn để lại đứa con làm tao ngứa mắt. Nếu không phải nể tình chỗ tiền tử tuất đó, lão tử đây đã sớm mặc kệ nó rồi. Lý Đại Cường càng nói càng hăng, hoàn toàn không nhận ra rằng bầu không khí xung quanh dường như đã có gì đó không ổn. Giống như có thứ gì đó đang rung chuyển. Chuyện gì vậy? Sao đất đai lại rung lắc thế này? Có phải động đất không? Động cái con khỉ, lão tử còn chưa có say đâu. Đất sao mà rung được? Ngồi xuống uống tiếp đi. Nhưng tiếng hắn vừa dứt, cảm giác rung chuyển đó ngày càng dữ dội hơn. Một tiếng gầm thấp, đầy áp lực và nặng nề, vang lên từ phía xa. Càng lúc càng gần, càng lúc càng lớn. Như thể có vô số mãnh thú đang điên cuồng lao về phía này. Đây rốt cuộc là tiếng gì thế? Đám dân làng cuối cùng cũng thấy bất ổn.
chạy ra khỏi sân nhìn về phía đầu làng. Ngay lúc mọi người còn đang kinh hãi nghi hoặc, bầu trời bỗng nhiên tối sầm lại. Vốn dĩ trời đang nắng gắt, đột nhiên bị một bóng đen khổng lồ che khuất. Gió lớn nổi lên. Lý Đại Cường ngẩng đầu nhìn lên trời. Vừa nhìn một cái đã hồn siêu phách lạc. Chỉ thấy trên bầu trời ngay đỉnh đầu có mấy chiếc trực thăng đang bay lơ lửng. Đây là... Nhị Cầu sợ đến mức ngã bệt xuống đất. Đây là Định. Còn chưa đợi bọn họ kịp phản ứng, chưa đầy 1 phút sau, toàn bộ nhà họ Lý bị vây kín mít như nêm cối. Đến con ruồi cũng không thoát nổi. Ngay lúc này, từ chiếc trực thăng đi đầu trên bầu trời phát ra một giọng nói qua loa phóng thanh, vang dội đến đinh tai nhức óc. Lý Đại Cường, Vương Quế Phân, thiệp mừng của hai người đến rồi đây. Nghe thấy giọng nói này, Lý Đại Cường bủn rủn chân tay. Một tiếng bộp vang lên, quỳ rạp xuống đất. Hắn biết là trời sập thật rồi. Anh Cường à, có phải anh đã gây ra đại họa tày trời gì rồi không? Tôi cũng không biết nữa. Ngay lúc này, vài người bước xuống từ chiếc trực thăng vừa hạ cánh. Người đi đầu tiên chính là Lôi Chấn, và đứa bé ông ấy đang dắt tay chính là Đoàn Đoàn. Đoàn, không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Sao nó lại ở đây được? Lôi Chấn dắt tay Đoàn Đoàn, từng bước đi tới trước mặt Lý Đại Cường. Lôi Chấn dừng bước, nhìn xuống Lý Đại Cường đang quỳ dưới đất với vẻ uy quyền. Người anh em Đại Cường, cuối cùng chúng ta cũng gặp nhau rồi. Giọng của Lôi Chấn rất nhẹ, nhưng lọt vào tai Lý Đại Cường lại như sét đánh ngang tai. Hắn đã nhận ra rồi, người đàn ông này chẳng phải là người trong tấm ảnh của Đoàn Đoàn sao, mà còn là một tư lệnh nữa. Thủ trưởng, ngài nhận nhầm người rồi phải không? Tôi không hề quen biết ngài mà. Tôi biết anh là được rồi. Sớm muộn gì anh cũng sẽ biết thôi. Dẫn người lên đây. Hai lính đặc nhiệm áp giải một người đi tới. Chính là tên Mặt Sẹo. Mặt Sẹo vừa thấy Lý Đại Cường. Lý Đại Cường, mày làm bay màu tao rồi. Mày nhìn đi, mở to mắt chó của mày ra mà nhìn. Đó là con gái rượu của tư lệnh đấy. Đó là con gái của 6 vị tư lệnh đấy. Lời nói của Mặt Sẹo đã hoàn toàn đập tan ảo tưởng cuối cùng của hắn. Con gái của tư lệnh, 6 vị tư lệnh. Xong rồi, tiêu đời rồi. Đại bá, chính là hắn đã làm gãy chân con. Chính là hắn muốn bán con cho kẻ xấu. Còn có hắn nữa, hắn dùng kẹp lửa kẹp con. Hắn không cho con ăn cơm. Hắn bắt con ngủ trong chuồng bò. Lôi Chấn ngồi xổm xuống. Đoàn, kẻ nào đã bắt nạt cháu? Cháu hãy tự tay trả đũa lại đi. Con bé nhìn Lôi Chấn, rồi ánh mắt dừng lại trên người Lý Đại Cường. Người đàn ông từng là cơn ác mộng của con bé. Nghĩ về những đêm đông lạnh lẽo trong chuồng bò. Nghĩ về ánh mắt uất ức của mẹ trước khi ra đi. Con bé lấy hết can đảm tiến về phía Lý Đại Cường. Đồ xấu xa, đánh kẻ xấu này. Cái này là đánh thay mẹ. Cái này là đánh thay cha. Cái này là đánh cho Đoàn. Cho đến khi Lý Đại Cường nằm bẹp dưới đất tỉnh lại. Đại bá, tay Đoàn mỏi rồi. Phần còn lại cứ giao cho đại bá. Giờ thì đến lúc chúng ta tính sổ rồi. Người đâu, dỡ bỏ căn nhà của Lý Đại Cường cho tôi. Đào hết đất lên cho tôi. Tôi phải xem thử, rốt cuộc hắn chôn bao nhiêu tiền xương máu của anh cả tôi. Gọi toàn bộ dân làng đến đây, để bọn họ tận mắt chứng kiến. Đây chính là hậu quả của việc bắt nạt hậu duệ liệt sĩ.
Theo hiệu lệnh của Lôi Trấn, một chiếc máy xúc tiến vào sân nhà họ Lý, nhắm thẳng vào căn nhà mới xây của Lý Đại Cường mà tông mạnh xuống. Lý Đại Cường nhìn gia sản mình vất vả tham ông được, trong phút chốc tan thành đống đổ nát. Hắn hoàn toàn ngất lịm đi. Nhưng đây mới chỉ là bắt đầu. Việc dỡ nhà Lý Đại Cường vẫn chưa làm cơn giận trong lòng Lôi Trấn nguôi ngoài chút nào. Anh tiếp tục hạ lệnh khám xét sân nhà hắn. Phía dưới chuồng bò nơi Đoàn Đoàn từng ở đã đào được tiền tử tuất của anh cả, và một bức là thư cuối cùng viết cho vợ và con gái. Còn Lý Đại Cường và Vương Quế Phân cùng với dân làng Lý Gia Ao cũng đón chờ sự phán xét cuối cùng. Tư lệnh, chúng tôi đã đào được một sấp tờ đại đoàn kết và một lá thư. Cố Vân Lam run rẩy đưa tay nhận lấy lá thư đó. Trên phong bì là nét chữ thân thuộc của anh cả gửi cho người thân. Cố Vân Lam quay người lại. Đại ca, để em đọc cho Đoàn Đoàn nghe nhé. Để con bé biết cha nó không phải là không cần nó. Cha nó vẫn luôn nhớ về nó. Lôi Trấn gật gật đầu. Vợ à, thấy chữ như thấy người. Nhiệm vụ lần này hơi gấp. Có lẽ phải một thời gian nữa anh mới về thăm hai mẹ con được. Đoàn Đoàn dạo này có ngoan không? Có cao thêm chút nào không? Anh nghe chú ba nói, ở Kinh Thành có loại kẹo sữa thỏ trắng lớn cực ngon. Anh đã nhờ người mua mấy cân, gửi kèm theo thư về rồi. Em nhớ mỗi ngày cho Đoàn Đoàn ăn một viên nhé. Đừng cho ăn nhiều quá kẻo sún răng. Hãy bảo con là cha của con là một đại anh hùng. Cha đang ở ngoài đánh đuổi kẻ xấu đấy. Đợi lúc cha về rồi sẽ bế bổng Đoàn Đoàn lên thật cao, cao tận lên trời để hái sao luôn. Cố Vân Lam không thể đọc tiếp được nữa. Đoàn Đoàn cũng đột nhiên òa khóc nức nở. Tiếng khóc xé lòng, đau đớn khôn nguôi. Cha ơi, hóa ra cha không phải là không cần Đoàn Đoàn. Hóa ra cha có mua kẹo cho Đoàn Đoàn. Hóa ra cha muốn bế bổng Đoàn Đoàn lên cao. Nhưng mà kẹo đâu rồi? Đoàn Đoàn chưa bao giờ được ăn. Những viên kẹo cha mua đều bị đại bá lấy trộm mất rồi. Đều bị mụ đàn bà xấu xa đó ăn sạch rồi. Kẻ xấu, bọn họ đều là kẻ xấu. Đoàn Đoàn khóc đến mức gần như nghẹt thở. Khuôn mặt nhỏ nhắn đỏ bừng lên. Bọn họ trộm mất kẹo cha mua cho Đoàn Đoàn. Bọn họ bắt Đoàn Đoàn ngủ trên đống tiền, nhưng lại không cho Đoàn Đoàn cơm ăn. Vợ chồng Lý Đại Cường cầm lấy số tiền tất đổi bằng mạng của Long Nha, ăn sung mặc sướng. Vậy mà lại để con gái của Long Nha bị nhốt trong chuồng lợn nơi chôn giấu số tiền này. Bắt con bé phải giành đồ ăn với chó. Thật là một sự mỉa mai làm sao. Thật là tột cùng của sự tàn nhẫn. Hoắc Thiên không thể nhẫn nhịn được nữa. Giọng nói tràn đầy sát khí ngút trời. Làm cho Lý Đại Cường tỉnh lại cho ta. Ta muốn hắn phải đem từng đồng tiền đã ăn chặn đều phải nôn sạch ra đây. Ta muốn hắn phải ăn đống bùn đất dưới cái chuồng bò này từng miếng một. Cố Vân Lam nhìn số tiền đó, giọng điệu bình thản đến rợn người. Hư, số tiền này bẩn rồi. Đã bẩn rồi thì dùng để mua quan tài đi. Tặng cho tất cả những kẻ vô lương tâm ở Lý Gia Ao, mỗi người một cái. Lôi Trấn ôm chặt lấy Đoàn Đoàn đang khóc. Đoàn Đoàn đừng khóc. Có đại bá đây, tình yêu của bà không ai cướp được đâu. Những kẻ xấu đó nợ con. Đại bá hôm nay sẽ bắt chúng phải trả lại cả vốn lẫn lời. Truyền lệnh của ta, tập hợp cả làng lại, áp giải tất cả mọi người ra sân bãi tập trung. Ta muốn mở đại hội công tố công khai. Ta muốn cho tất cả mọi người trong vùng đều biết cái kết quả kẻ dám bắt nạt con gái liệt sĩ là thế nào. Tại sân bãi làng Lý Gia Ao, Lý Đại Cường và Vương Quế Phân bị lôi riêng ra phía trước cùng. Lý Đại Cường cuối cùng cũng hiểu, lần này bản thân thực sự xong đời rồi. Thực sự tiêu đời rồi. Có biết con bé là ai không? Con bé là con gái của liệt sĩ, cha của con bé, vì bảo vệ Tổ quốc, vì để các người được yên ổn trồng trọt, đã đang xuất trên chiến trường rồi.
Nhưng còn các người thì sao? Các người đã đối xử với con gái anh ấy thế nào? Lý Đại Cường, Vương Quế Phân, tội ác rành rành, đủ để các người đăng xuất cả trăm lần. Tư lệnh xin tha mạng. Tại tôi bị mỡ lợn cháy mắt thôi mà. Tôi là bác ruột của nó mà. Nể tình máu mủ ruột già, tha cho cái mạng hèn này của tôi đi. Tôi không muốn bị bay màu đâu. Đoàn, cháu mau giúp đại bá mẫu cầu xin đi. Đại bá mẫu lúc trước còn nấu cơm cho cháu mà. Nghe thấy lời này, cái thân hình nhỏ bé của Đoàn bỗng run bắn lên. Nấu cơm? Là mấy cái bánh bao ngu mốc mèo đó hả? Hay là cơm thừa canh cặn đổ cho chó ăn? Hừ, đại bá ơi, bà ta nói dối. Bà ta chưa từng nấu cơm cho cháu. Bà ta chỉ nấu cơm cho chó thôi. Nghe thấy chưa? Đến đứa trẻ 4 tuổi còn biết các người nói dối. Lôi đi, giao cho tòa án quân sự. Bảo thẩm phán xử theo khung hình phạt cao nhất, để bọn chúng cả đời này phải sám hối trong lao ngục. Hai binh sĩ đặc nhiệm bước tới, lôi vợ chồng Lý Đại Cường đang gào khóc thảm thiết đi. Sau khi xử lý xong bọn ác ôn, ánh mắt của Lôi Chấn dừng lại trên người đám dân làng phía dưới. Bọn họ kẻ nào kẻ nấy đều cúi gằm mặt, không dám nhìn thẳng vào Lôi Chấn. Còn các người nữa, các người thấy mình vô tội lắm sao? Các người nghĩ mình chưa từng đánh đứa trẻ, chưa từng mắng chửi đứa trẻ thì không liên quan đến các người sao? Khi tuyết lở, không có bông tuyết nào là vô tội cả. Các người chỉ biết xem náo nhiệt. Các người đứng ngoài lạnh lùng quan sát. Thậm chí có kẻ còn đứng bên cạnh reo hò. Lương tâm các người bị chó tha hết rồi sao? Tiếng gầm của Lôi Chấn khiến không ít dân làng hổ thẹn cúi đầu. Phải rồi, họ đều biết Lý Đại Cường ngược đãi đứa trẻ, nhưng không một ai đứng ra nói một lời, vì cho rằng đó là việc riêng nhà người ta. Vì tâm lý bớt một việc là thêm một phần yên ổn. Sự vô cảm đó mới chính là kẻ tiếp tay lớn nhất. Đại bá, chúng ta đi thôi. Đoàn không thích nơi này. Đoàn muốn đi thăm ba. Lôi Chấn gật đầu, bế Đoàn lên rồi sải bước rời đi. Phía sau là tiếng khóc tuyệt vọng của dân làng Lý Gia Ao. Nhưng những điều đó chẳng còn liên quan đến họ nữa. Thiện ác cuối cùng cũng có báo ứng. Lưới trời lồng lộng chẳng chừa một ai. Đây chính là kết cục dành cho Lý Gia Ao. Đi tới sau núi, dưới một gốc cây lớn, họ đã tìm thấy nấm mồ đất nhỏ ấy. Đây chính là nơi yên nghỉ của một đời binh vương Long Nha. Đây chính là nơi vị anh hùng từng vì đất nước mà đổ đến giọt xi dâu cuối cùng trở về. Nhìn thấy cảnh tượng thê lương này, 6 người đàn ông thép cũng không kìm lòng được nữa. Anh cả, anh em đến thăm anh đây. Anh cả, chúng em đáng trách quá. Chúng em để anh nằm ở nơi hoang vu này suốt 4 năm. Để Đoàn phải chịu khổ suốt 4 năm trời. Chúng em không xứng làm anh em của anh. Ba ơi, Đoàn đến thăm ba nè. Đoàn không bị người ta bán đi đâu nha. Đoàn cũng không bị chó cắn bay màu đâu. Đoàn tìm thấy các đại bá rồi. Con bé vừa nói, vừa thò tay vào túi, lấy ra viên kẹo sữa thỏ trắng lớn đã cất giữ bấy lâu. Đoàn vụng về bóc lớp vỏ kẹo. Ba ăn kẹo đi. Đây là kẹo đại bá mua cho Đoàn đó. Ngọt lắm, Đoàn ăn vào là không thấy đau nữa. Ba ăn vào chắc chắn cũng sẽ hết đau thôi. Anh cả, anh thấy chưa? Con gái anh hiểu chuyện đến thế nào. Anh yên tâm, từ nay về sau, con bé này chính là mạng sống của chúng em. Kẻ nào dám đụng đến một sợi tóc của nó, 6 anh em chúng em dù có liều mạng này, cũng phải khiến cả nhà nó bay màu theo. Anh cả, ở đây lạnh quá. Chật chội quá, chúng ta không ở đây nữa. Tôi đã sắp xếp cả rồi. Nghĩa trang kinh thành, vị trí tốt nhất. Chúng em sẽ đưa anh về nhà thật vẻ vang. Ba ơi, chúng con phải đi rồi. Đại bá nói sẽ đưa Đoàn đến kinh thành ở nhà lầu. Ở đó có nhiều kẹo lắm luôn.
Còn có thật nhiều đồ chơi nữa. Đoàn Đoàn sẽ ngoan ngoãn nghe lời ạ. Đại bá, chúng ta về nhà thôi. Đoàn Đoàn ngước khuôn mặt nhỏ nhắn lên, nở một nụ cười rạng rỡ. Được, chúng ta về nhà. Cả nhóm quay người rời khỏi ngọn núi phía sau hiu quạnh này. Phía sau, nấm mồ nhỏ lặng lẽ đứng đó. Như thể có một người đàn ông mặc quân phục đang đứng ở đó, mỉm cười tiễn họ đi xa. Một tập xem chưa đã? Góc dưới bên trái video ghi trang chủ còn tập nữa nha. Thoát cái nửa tháng đã trôi qua. Suốt nửa tháng này, 6 vị đại bá thay phiên nhau chơi với Đoàn Đoàn. Tối hôm đó, mấy người họ mở một cuộc họp gia đình. Chủ đề cuộc họp rất nghiêm túc. Vấn đề giáo dục của Đoàn Đoàn. Cuối cùng cả nhóm quyết định gửi bé đến trường mẫu giáo quân khu. Mặc dù Lôi Trấn rất không đành lòng, sợ Đoàn Đoàn ở trường bị người ta bắt nạt, nhưng vì tương lai và sức khỏe tâm lý của bé, cuối cùng ông ấy vẫn phải thỏa hiệp. Không ngờ ngày đầu tiên Đoàn Đoàn đi học mẫu giáo đã gặp rắc rối rồi. Sáng sớm hôm sau, mấy người họ chuẩn bị cùng đưa Đoàn Đoàn đi học. Hoắc Thiên lấy ra một chiếc túi đen đưa cho Đoàn Đoàn. Trong này có túi sơ cứu, máy định vị, bình xịt cay, còn có dừng. Lão Tam, đây là trường mẫu giáo, chứ không phải đi làm nhiệm vụ. Ông cho đứa trẻ mang theo mấy thứ này hả? Cuối cùng, Đoàn Đoàn chỉ đeo chiếc túi chéo nhỏ của mình. Bên trong đựng bình nước, khăn tay và một túi đầy kẹo. Đến cổng trường, Lôi Trấn ngồi xổm xuống, nhìn viên bột nhỏ trước mặt, ánh mắt đầy vẻ không nỡ và lo lắng. Đoàn Đoàn à, nhớ kỹ lời đại bá dặn. Ở trường phải nghe lời cô giáo, phải hòa thuận với các bạn. Nhưng mà... Lôi Trấn bỗng đổi giọng. Chúng ta không bắt nạt ai, nhưng cũng tuyệt đối không được để ai bắt nạt mình. Kẻ nào mà dám động vào con, dù là đẩy một cái hay mắng một câu, cũng nhất định phải nói cho đại bá. Đại bá sẽ bay thẳng đến chống lưng cho con. Đoàn Đoàn ngoan ngoãn gật đầu. Nhớ kỹ, người không phạm ta, ta không phạm người. Nhưng nếu người phạm ta, con sẽ mách cô giáo. Đoàn Đoàn vẫn còn hơi rụt rè. Dẫu sao ở nhà đại bá đã bị đánh đến sợ rồi. Con bé không muốn đánh nhau, chỉ muốn làm một đứa trẻ ngoan. Đi con. Dõi mắt nhìn con bé bước vào cổng trường. Nhìn cái bóng lưng nhỏ bé kia khuất dần sau dãy nhà lớp học. Mấy người đàn ông cao lớn cứ như bị bỏ rơi vậy, đứng ở cổng trường, mãi mà chẳng nỡ rời đi. Đại ca, chúng ta đi thôi. Trẻ con rồi cũng phải lớn mà. Chúng ta không thể bảo vệ con bé cả đời được. Lôi Trấn gật đầu. Lúc này, Đoàn Đoàn đã được cô giáo dẫn vào lớp rồi. Các bạn nhỏ nhìn thấy bạn mới, tò mò quan sát Đoàn Đoàn. Đoàn Đoàn có chút lo lắng, cúi gằm mặt không dám nhìn ai. Đây là bạn mới của lớp mình, tên là Lôi Đoàn Đoàn. Cả lớp vỗ tay chào mừng bạn mới nào. Tiếng vỗ tay thưa thớt vang lên. Đoàn Đoàn tìm một chỗ trống rồi ngồi xuống. Vừa mới ngồi xuống, bên cạnh đã có một bàn tay mập mạp vươn tới. Này, bạn mới, đưa kẹo trong cặp của bạn cho tôi. Người nói là một cậu nhóc mập mạp, trông rất bướng bỉnh hống hách. Không đưa, đây là kẹo nhị bá mua cho tôi. Tôi muốn chia cho các bạn tốt cùng ăn. Bạn không phải bạn tốt của tôi. Cậu nhóc mập mạp vừa nghe xong, ở cái chốn này, chưa có ai dám từ chối nó cả. Nó chính là cháu trai của phó tư lệnh, biệt danh là Béo Hổ. Béo Hổ đưa tay ra, trực chờ cướp lấy ba lô của Đoàn Đoàn. Gương mặt nhỏ nhắn của Đoàn Đoàn bỗng trắng bệch. Cảm giác sợ hãi quen thuộc lại ùa về. Cướp đồ rồi đánh người, thế này thì khác gì lão Lý Đại Cường chứ.
Ngay khoảnh khắc tay béo hổ sắp sửa chạm được vào chiếc ba lô, Đoàn Đoàn đã ra tay. Đừng có đụng vào kẹo của cháu. Tránh ra, đôi tay nhỏ của bé đẩy một cái. Giây tiếp theo, một cảnh tượng không tưởng đã xảy ra. Cơ thể nặng hơn 20 cân của béo hổ giống như một con diều bị đứt dây, bay thẳng ra ngoài, ngã dập mông xuống đất. Tôi là ai? Đây là đâu? Có phải vừa nãy mình vừa bay lên không? Một cô bé gầy nhom như mầm giá thế này, chỉ nhẹ nhàng đẩy một cái mà lại đẩy bay được béo hổ khỏe nhất lớp sao? Đây là loại quái lực gì vậy trời? Đây là thủy thủ Păm ăn rau chân vịt à? Phải mất đến 3 giây sau, béo hổ mới kịp phản ứng. Cơn đau điếng ở mông truyền đến. Mẹ ơi, con muốn tìm mẹ. Hu hu hu, mông con đau quá. Hức. Hức hức hức. Hu hu hu. Lúc này, Đoàn Đoàn cũng bị dọa cho sợ hãi. Cháu chỉ đẩy bạn ấy một cái thôi. Thật đấy, sức cháu yếu lắm mà. Cô giáo cuối cùng cũng hoàn hồn, vội vàng chạy lại đỡ béo hổ dậy. Cô kiểm tra một lượt. Ngoài việc mông hơi sưng ra, tỉ tay chân vẫn còn nguyên vẹn. Chứ nếu mà bị thương thật thì cái nghề giáo viên này cô cũng khỏi làm luôn. Lôi Đoàn Đoàn, sao con có thể làm thế? Như vậy là không đúng đâu. Là bạn ấy lấy đồ của con trước. Con không có ý. Thôi, đừng nói nữa. Gọi phụ huynh của con đến đây. Chuyện này nhất định phải xử lý nghiêm túc. Lúc này, tại bộ tư lệnh quân khu, mấy vị đang ngồi trước màn hình lớn xem camera lớp học. Khi bọn họ nhìn thấy cảnh tượng đó, ha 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 ha, không hổ là con gái của Lôi Trấn ta. Cố Vân Lam thì khẽ lắc đầu. Xem ra, sau này phải mua bảo hiểm xịn cho Đoàn Đoàn rồi. Nếu không thì tiền viện phí trả không nổi đâu. Đúng lúc này, điện thoại của Lôi Trấn reo lên. Hello. Lôi Trấn nhấc máy. Giọng điệu lập tức trở nên nghiêm túc. Cái gì? Được. Tôi đến ngay đây. Lôi Trấn đứng bật dậy, gương mặt không chút hối lỗi khi bị gọi đến khiển trách. Ngược lại còn lộ rõ vẻ đắc ý. Anh em đi thôi. Đến trường chống lưng cho con gái mình nào. Trong phòng hiệu trưởng, mẹ của béo hổ đã đến nơi, đang mắng nhiếc Đoàn Đoàn. Mày có được dạy dỗ không hả? Mà dám ăn hiếp con trai bà ra nông nỗi này. Mày có biết tao là ai không? Tin hay không tao khiến mày không sống nổi ở quân khu này hả? Ngay lúc đó, cửa văn phòng bị một cú đá văng ra. Lôi Trấn, Cố Vân Lam và Hoắc Thiên bước vào. Ai nói con gái ta không được dạy dỗ? Mẹ béo hổ nghệ mặt ra. Tư lệnh Lôi, bộ trưởng Cố, chỉ huy Hoắc, chuyện này là thế nào? Con bé này là con gái của các vị sao? Tư lệnh Lôi. Lôi Trấn chẳng thèm đoái hoài, tiến thẳng đến trước mặt Đoàn Đoàn, ngồi xổm xuống. Sao lại khóc thế này? Thắng rồi còn khóc lóc gì nữa? Đại bá, con thực sự không dùng sức mà. Sức con yếu lắm luôn. Thật đó, nghe thấy câu này, tất cả mọi người có mặt đều câm nín, nhìn sang béo hổ vẫn đang rên rỉ bên kia, rồi lại nhìn khuôn mặt đầy vô tội của Đoàn Đoàn. Không dùng sức, sức rất yếu. Cái trình độ khiêm tốn nào này hơi bị đỉnh đấy. Đúng rồi, Đoàn Đoàn nhà ta là yếu nhất rồi. Lôi Trấn quay đầu lại, nhìn mẹ của béo hổ. Con trai chị cướp đồ của con gái tôi, kỹ năng kém hơn người ta thì về nhà mà luyện tập cho kỹ, đừng để làm mất mặt quân nhân chúng ta. Mẹ béo hổ sợ đến mức gật đầu lìa lịa. Vâng, thủ trưởng dạy bảo rất đúng. Là do tôi không biết dạy bảo con. Kể từ ngày hôm đó,
Đoàn Đoàn ở trong trường mẫu giáo đã có thêm một biệt danh vang dội, chị Đại. Các bạn nhỏ hễ thấy con bé là đều phải chào một tiếng, chào chị Đại ạ. Đoàn Đoàn cảm thấy hơi phiền lòng. Con thật sự chỉ muốn là một thục nữ thôi mà. Tại sao ai cũng gọi con là chị Đại thế nhỉ? Hôm đó, một giáo viên đặc biệt đến lớp. Chú ấy mang theo một đống linh kiện đồ chơi, vừa hay đi đến bàn của Đoàn Đoàn rồi đặt xuống. Các bạn nhỏ ơi, các cháu có biết đây là cái gì không? Là đồ chơi à? Đúng rồi. Đây là món dụng cụ quen thuộc nhất của các chú bộ đội. Nhưng bây giờ bạn ấy đang bị hỏng rồi. Rời rạc hết cả. Có bạn nhỏ nào biết cách chữa khỏi cho bạn ấy không? Khó quá, nhiều linh kiện quá đi. Huấn luyện viên Vương mỉm cười, đang chuẩn bị bắt đầu màn trình diễn của mình để phô diễn kỹ năng của lính đặc nhiệm. Đúng lúc này, một đôi tay nhỏ nhắn đột nhiên vươn tới mặt bàn. Đôi mắt to tròn ấy nhìn chằm chằm vào đống linh kiện. Trong mắt người khác, đó là những khối sắt vụn lạnh lẽo. Nhưng trong mắt Đoàn Đoàn, những linh kiện này dường như có linh hồn. Bạn nhỏ ơi, cái này không được nghịch lung tung đâu. Cẩn thận kẻo kẹp vào tay. Huấn luyện viên Vương nhìn thấy Đoàn Đoàn thì giật mình, vội vàng định đưa tay lấy lại món đồ. Nhưng đã muộn rồi. Chỉ thấy Đoàn Đoàn thao tác thoăn thoắt, đã lắp xong món đồ chơi ngay lập tức. Huấn luyện viên Vương đờ người vì kinh ngạc. Đoàn Đoàn, con, sao con biết linh kiện nào phải đặt vào đâu vậy? Có ai từng dạy con chưa? Dạ không ai dạy hết ạ. Cháu chỉ nhìn họ thôi. Sau đó tay cháu tự động làm theo ạ. Thiên tài, đây đúng là thiên tài. Đây là thiên tài sinh ra để dành cho đồ chơi nóng. Gọi bộ tư lệnh. Gọi bộ tư lệnh. Đây là trường mẫu giáo quân khu. Tôi có tình hình quan trọng cần báo cáo. Ở đây phát hiện một chuyện xem một tập không đủ. Video game trên trang chủ góc dưới bên trái còn một tập nữa nhé. Đoàn Đoàn thức tỉnh thiên phú biểu diễn lắp ráp trong 10 giây. Huấn luyện viên Vương lập tức báo cáo cấp trên. Và màn thể hiện kinh thế hãi tục vừa rồi của con bé đã bị một camera giám sát trong góc ghi lại một cách trọn vẹn, chuyển đến mắt của một số kẻ có tâm địa xấu, và cử người giả làm bà cô lao công để bắt Đoàn Đoàn đi. Khi nhóm Lôi Trấn vội vã về đến nhà, thì thứ họ nhìn thấy là tay cầm một cái chảo rán bị biến dạng. Đoàn Đoàn đang ngồi bệt dưới đất, mà ở bên cạnh con bé là người giúp việc kim cương được cho là đã qua nhiều vòng kiểm tra lý lịch. Bà cô lao công mới đến. Con gái có bị thương ở đâu không? Mau để đại bá xem có đau không nào. Đoàn Đoàn sụt sùi lắc đầu. Dạ không đau, chỉ là tay con hơi tê thôi. Tay tê à? Không sao không sao. Để đại bá thổi cho con nhé. Hoắc Thiên lập tức tiến đến chỗ bà cô đang nằm mất xỉu kia. Hộ khẩu có vết chai. Đây là dấu vết do dùng dụng cụ và đồ chơi lâu năm. Là kẻ tác động chuyên nghiệp. Hơn nữa còn là nhắm vào chúng ta mà đến. Cố Vân Lan đi tới, nhìn cái chảo rán biến dạng dưới đất, rồi lại nhìn kẻ đang nằm bệt đằng kia. Khóe miệng không nhịn được mà giật giật. Cái này là do Đoàn Đoàn làm sao? Báo cáo thủ trưởng, lúc chúng tôi vào đã thấy tiểu thư Đoàn Đoàn cầm chảo. Kẻ xấu đã ngất lịm rồi ạ. Ha ha, tốt, không hổ là con gái của Lôi Trấn ta. Không chỉ biết tháo lắp đồ chơi mà còn biết dùng chảo rán đập ruồi nữa. Cú đập chảo này hay lắm. Đúng là mang khí thế của Long Nha chúng ta. Đại bá, cái chảo đó bị con đập hỏng rồi. Nhị bá có giận con không à? Không giận, sao nhị bá lại giận được chứ? Cái chảo đó vốn mua về cho con chơi mà. Hỏng thì lại mua cái khác, mua hẳn cái bằng vàng luôn. Ngày hôm đó Đoàn Đoàn lại có thêm một danh hiệu nữa. Ngoài danh hiệu đại tỷ, thiên tài vũ khí ra, con bé còn trở thành chiến thần chảo rán uy chấn toàn quân. Lúc này, nữ đặc công, mật danh bọ cạp đã bị trói chặt trên ghế. Tỉnh rồi à? Một giọng nói lạnh lùng vang lên bên tai. Trước mặt cô ta là vài người đàn ông,
Mỗi người đều tỏa ra một áp lực khiến linh hồn phải run rẩy. Đặc biệt là người đứng ở vị trí đầu tiên. Nói đi, ai phái cô tới? Mục đích là gì? Đừng có bảo là tới đây ứng tuyển lao công. Người của tôi không kiên nhẫn lắm đâu. Tôi không biết ông đang nói gì cả. Tôi chỉ là người quét dọn thôi. Ta có khối thời gian để chơi với cô. Cô có thể thử xem là miệng cô cứng hay đồ chơi của ta bén hơn. Bọ cặp nhìn Hoắc Thiên. Cô ta sợ rồi, thực sự sợ rồi. Người đàn ông này đúng là một ác quỷ. Một con quỷ không chút nhân tính. Tôi nói, tôi nhận nhiệm vụ. Có người trả giá cao để tìm một thứ. Thứ gì? Một chiếc hộp. Nghe nói đó là vật Long Nha để lại. Bên trong giấu một bản danh sách tuyệt mật, cùng chân tướng về trận phục kích năm đó. Sắc mặt mấy người họ lập tức trắng bệch. Trận phục kích năm đó, đó là nỗi đau vĩnh viễn trong lòng họ. Trận chiến ấy bọn họ đã trúng mai phục. Kẻ địch như thể đã biết trước lộ trình của họ, mà răng sẵn thiên la địa võng. Anh cả Long Nha, vì để yểm trợ họ rút lui, mà đã một mình dụ kẻ địch đi hướng khác. Cuối cùng đến xác cũng không còn. Họ cứ ngỡ đó là do sai sót tình báo. Nhưng giờ nữ đặc công này lại nói có sự thật khác. Nội gián, lẽ nào năm đó có kẻ phản bội chúng ta? Chính người của mình đã hại anh cả ra đi. Ngay khi ý nghĩ này hiện ra, tất cả mọi người đều cảm thấy lạnh toát sống lưng. Nếu đó là sự thật, thì tên nội gián đó đang ở ngay bên cạnh họ. Thậm chí có thể đang giữ chức vụ cao. Cái hộp đó đâu? Cái hộp đó đang ở đâu? Tôi không biết. Tình báo nói nó nằm trên người con bé đó. Tôi vốn định bắt nó đi, để tra hỏi tung tích cái hộp. Ai ngờ con bé đó lại đáng sợ như vậy. Đại pháo, canh chừng cô ta, đi. Chúng ta lên trên. Quay lại tầng 1 hỏi cho rõ. Bầu không khí u ám, đến mức khiến người ta nghẹt thở. Đoàn Đoàn đang ngồi trên ghế sofa. Thấy các đại bá từng người một với sắc mặt. Sưng xỉu bước lên. Con bé nhạy cảm nhận ra có điều không ổn. Đại bá Lôi Trấn, ngồi xuống đi. Đoàn Đoàn, cái hộp đó. Cái hộp con tìm thấy trong chuồng bò ấy, còn giữ không? Đoàn Đoàn hơi ngẩn người. Cái hộp đựng ảnh của ba à? Con vẫn luôn mang theo bên mình. Nhìn biểu cảm của mấy vị đại bá, con bé biết đã có chuyện xảy ra. Chuyện rất lớn. Và chuyện này có liên quan đến ba. Đoàn Đoàn không hề do dự, trực tiếp lấy cái hộp đó ra khỏi túi. Đại bá, đây là thứ ba để lại. Nếu nó giúp báo thù được cho ba, thì con đưa cho các bác. Lôi Trần đón lấy chiếc hộp. Ngoan lắm, chúng ta cùng mở nó ra, để xem ba con rốt cuộc đã để lại gì cho chúng ta. Lôi Trấn mở hộp ra. Vốn tưởng bên trong chỉ có ảnh và dây chuyền, nhưng ở vách ngăn của hộp có kẹp một tờ giấy. Lôi Trần lấy tờ giấy đó ra. Trên đó viết chi chít từng dòng mật mã. Còn có vài cái tên. Dù không hiểu những mật mã đó có ý gì, nhưng mấy cái tên đó lại được khoanh tròn bằng bút đỏ. Khi nhìn thấy một trong số những cái tên đó, đồng tử của Lôi Trấn đột ngột co rụt lại. Chuyện này làm sao có thể? Ông ta là... Lôi Trấn chưa nói hết câu, nhưng mọi người đều hiểu ý anh ấy. Đó là cấp trên mà họ từng tin tưởng nhất, cũng là người chỉ huy trực tiếp của hành động năm đó. Cha cho ta. Bất kể liên quan tới ai, chỉ cần là kẻ hãm hại anh cả, lão tử dù có chọc thủng trời, cũng phải lôi hắn ra bằng được. Khoảnh khắc này, ánh mắt mấy anh em lại giao nhau. Đó là ngọn lửa phục thù. Đó là quyết tâm thề không bỏ cuộc. Đoàn Đoàn ngồi bên cạnh nhìn các đại bá.
Con bé không hiểu mật mã là gì, cũng không biết nội gián là chi. Nhưng con bé cảm nhận được các đại bá đang rất giận. Thực sự rất giận. Là vì ba sao? Đoàn Đoàn đưa đôi tay nhỏ ra, nhẹ nhàng vỗ lên lưng Lôi Chấn. Giống như lúc trước, khi Lôi Chấn dỗ con bé ngủ vậy. Đại bá đừng giận. Đoàn Đoàn sẽ ở bên mọi người. Chúng ta cùng nhau đi bắt kẻ xấu. Nghe câu nói đầy chí khí này, trái tim sắp nổ tung của Lôi Chấn đã bình tĩnh lại một chút. Được, chúng ta cùng bắt kẻ xấu. Đại bá hứa với con, nhất định sẽ đòi lại công bằng cho ba con, cũng sẽ cho con một câu trả lời. Một cơn bão còn mãnh liệt hơn trước, sắp quét qua toàn bộ kinh thành. Lần này không chỉ là báo thù, mà còn là một cuộc thanh trừng. Cuộc thanh trừng vì chính nghĩa, vì linh hồn của những anh hùng. Một tập xem vẫn chưa đã. Ở góc dưới bên trái video game trang chủ còn tập nữa đó. Những ngày tiếp theo, không khí trong nhà trầm mặc đến đáng sợ. Lôi Trấn suốt ngày nhốt mình trong thư phòng, gọi điện thoại hết cuộc này đến cuộc khác. Hoắc Thiên lại càng thần xuất quỷ nhập. Cố Vân Lam cũng ngày ngày dán mắt vào máy tính, ngón tay gõ liên hồi lên bàn phím, ánh mắt thâm trầm đến đáng sợ. Đoàn Đoàn biết các đại bá đang làm chuyện lớn, đang bắt kẻ xấu đã hại ba. Nên con bé rất ngoan, không quấy khóc cũng chẳng làm phiền. Chính vào ngày hôm nay, sự xuất hiện của một người đã phá tan bầu không khí ngột ngạt này. Này lão Lôi, bạn chiến đấu cũ đến thăm ông đây, còn không mau ra nghênh đón. Lôi Trấn Sa sầm mặt mày bước ra từ cửa lớn. Theo sau là Hoắc Thiên và Cố Vân Lam. Triệu Thiết Trụ, ông không nằm im trong hang mãnh hổ đi. Chạy đến chỗ tôi làm cái gì? Đến kiếm chuyện hả? Thì ra, Triệu Thiết Trụ này là tư lệnh của quân khu mãnh hổ, là bạn chiến đấu cũ của Lôi Trấn, cũng là đối thủ truyền kiếp. Hai người từ hồi là lính mới đã hay cà khịa nhau. So tài cũng cà khịa, diễn tập cũng cà khịa, đến cả ăn cơm ai ăn nhiều hơn cũng phải so. Thuộc kiểu vừa gặp là mỉa mai nhau, nhưng lúc then chốt lại có thể giao tấm lưng của mình cho đối phương. Hê lão Lôi, ông nói thế là ý gì chứ? Triệu Thiết Trụ sải bước đi tới, muốn cho Lôi Trấn một cái ôm gấu, nhưng bị Lôi Trấn ghét bỏ né tránh. Bớt làm trò đi, có gì thì nói mau, tôi đang bận lắm. Chẳng phải nghe nói gần đây ông nhận được con gái, đang là một ông bố, bỉm sữa toàn thời gian, việc quân cũng bỏ bê sao? Tôi đây chẳng phải sợ ông rảnh rỗi sinh nông nổi sao? Nên đặc biệt mang đội đặc nhiệm thiếu niên đến thăm ông, cho ông thấy thế nào là mầm non binh vương thực thụ. Đây đều là những hạt giống tôi chọn từ toàn quân khu đấy. Tuy mới chỉ 10 tuổi, nhưng đứa nào cũng có thể chạy 5 km mang nặng. Kỹ thuật bắn súng thì bách bộ xuyên dương. Hê, thấy sao? Ngưỡng mộ không? Vừa nói, Triệu Thiết Trụ vừa cố ý liếc nhìn sang bên cạnh Lôi Trấn. Ồ, đây là con gái ông đó hả? Bé thế này, đúng là có con muộn màng. Danh tiếng lẫy lừng cả đời của ông coi như xong rồi. Đường là Lôi lão hổ mà lại ở nhà trông trẻ con. Chuyện này mà truyền ra ngoài chắc người ta cười rụng răng mất. Nghe thấy lời này, sắc mặt Lôi Trấn lập tức tối sầm lại. Cái tên Triệu Thiết Trụ này hôm nay đúng là đến để gây sự mà, lại còn dám chế nhạo bảo bối của họ nữa. Triệu Thiết Trụ, có phải ông thấy lính của mình rất lợi hại không? Chứ còn gì nữa, không phải tôi nổ đâu. Đám nhóc này tương lai chắc chắn là những binh vương đặc nhiệm, mạnh hơn đám lính mới tẻ nhạt mà ông dẫn rất nhiều. Vậy sao? Hắn cúi đầu nhìn xuống khuôn mặt nhỏ nhắn, đang nhìn Triệu Thiết Trụ với vẻ mặt không hài lòng của Đoàn Đoàn. Đoàn, chú này nói cháu không có năng lực, cháu có phục không? Đoàn quay người lại, với giọng sữa non nớt, nhưng từng chữ lại rất đanh thép, cháu không phục. Triệu Thiết Trụ nghe xong thì bật cười. Không phục, ôi trời ơi.
Tổ tông nhỏ của tôi ơi, cháu có biết thế nào là không phục không? Triệu Thiết Trụ ngồi xổm xuống, đưa tay định nựng khuôn mặt nhỏ của Đoàn Đoàn. Kết quả bị Đoàn Đoàn ghét bỏ quay ngoắt đi chỗ khác. Chú ơi, tay chú chưa rửa, đầy bùn kìa. Cái này gọi là ngụy trang chiến thuật, hiểu không? Được rồi, đã không phục thì chúng ta tập luyện thử xem sao. Cho cháu thấy thế nào là mầm non binh vương thực thụ. Thế nào là thắng ngay từ vạch xuất phát. Triệu Thiết Trụ quay người. Toàn đội chú ý. Mục tiêu là bãi tập tổng hợp. Cho đại tiểu thư nhà tư lệnh Lôi của chúng ta học một bài học cho ra hồn nào. Lôi Trần đứng bên cạnh cũng không ngăn cản. Ánh mắt đó giống như đang nhìn một con hiếu ngốc, chuẩn bị tự mình nhảy xuống hố. Lão Triệu, cái này là do ông tự tìm lấy đấy nhé. Lát nữa mà bị mất mặt thì đừng có trách tôi không nể mặt ông nhé. Mất mặt sao Lôi lão? Có phải ông lú lẫn luôn rồi không? Đám nhóc này của tôi đều là tuyển chọn từ hàng vạn người ra đấy. Tôi mà thua được sao? Chờ mà xem, cả nhóm đi đến sân huấn luyện tổng hợp. Chúng tôi cũng chẳng bắt nạt ai. Không so đầu võ, không so chiến thuật, chỉ so thể lực cơ bản nhất thôi. Chạy Việt dã mang nặng. Hổ tử, cố lên. Thể hiện cho em gái xem một chút. Báo cáo thủ trưởng. Mang nặng 20 kg. Việt dã 5 km đã chuẩn bị xong. 20 kg đối với một đứa trẻ 10 tuổi. Đây tuyệt đối là một con số đáng sợ. Thế nào hả Lôi lão? Đây toàn là những khối sắt đặc đấy. Nhìn mà thấy xót dùng luôn đúng không? Đây chính là ý chí thép đấy. Lôi Trấn bĩu môi, quay sang nhìn Đoàn Đoàn. 20 kg, lần trước con bé này ở đại sảnh, một tay lật tung cái bàn trà đá hoa cương nặng hơn 50 kg. Chỉ để tìm đồng xu, mà ông bảo tôi 20 kg là nặng sao? Bắt đầu. Hổ tử lao đi như một mũi tên rời cung. Dù đang mang nặng, nhưng bước chân vẫn rất vững vàng. Nhịp thở điều chỉnh rất có tiết tấu. Đoàn Đoàn đứng bên lề sân. Con bé nhìn anh trai nhỏ đang hồng hộc, vừa thở vừa chạy kia. Thế này mà cũng gọi là lợi hại sao? Lúc ở nhà đại bá, ngày nào mình cũng phải cõng bó củi cao hơn cả người. Đi bộ từ trên núi xuống. Bó củi đó còn nặng hơn cái túi này nhiều. Hơn nữa đường núi còn trơn. Làm gì có đường chạy bằng phẳng như thế này. Đại bá ơi, anh trai kia chạy chậm quá à. Mặt anh ấy còn đỏ bừng lên nữa. Có phải anh ấy bị bệnh rồi không? Trận sao? Đây là chạy mang nặng đấy. Rất nặng luôn, thật sự rất nặng à? Nhưng nhìn nó nhẹ lắm mà. Triệu Thiết Trụ tức đến mức trợn trắng mắt. Ngay lúc này, ở bên cạnh sân tập, Đoàn Đoàn thấy có hai chú đang thay lốp cho một chiếc xe tải hạng nặng. Phải đưa cái thứ to đùng nặng cả trăm cân này khớp chính xác vào các lỗ bắt vít là một việc rất khó. Hai người thử mấy lần rồi, mệt đến thở không ra hơi, mà vẫn không khớp được. Đoàn Đoàn thấy anh kia chạy bộ chán quá, chi bằng xem sửa xe bên này vui hơn. Bé bước đôi chân ngắn củn đi tới. Chú ơi! Anh lính mới quay đầu lại, thấy một bé con xinh xắn như búp bê. Cháu nhỏ né xa ra chút. Ở đây nguy hiểm lắm. Cái bánh xe này mà đổ là đè bẹp cháu luôn đấy. Đoàn Đoàn lắc đầu. Chú ơi, có phải các chú muốn đưa cái bánh vòng này lên trên xe không à? Bánh vòng, cái thứ này còn to hơn cả người cháu đấy. Mà cháu gọi nó là bánh vòng sao? Vâng à, nhưng mà nó nặng quá. Các chú không bê nổi. Bé con mau đi tìm người lớn chơi đi. Vậy để cháu giúp các chú nhé. Cháu lợi hại lắm đó. Cháu biết bê bánh vòng mà. Được rồi, cháu giỏi nhất. Thế cháu thổi một hơi giúp chú đi. Tiếp thêm sức mạnh cho chú được không? Anh lính mới nói giọng dỗ dành trẻ con. Đoàn Đoàn lại lắc đầu.
Không cần thổi hơi đâu. Cứ thế bê lên là được mà. Nói xong, Đoàn Đoàn đi tới trước cái lốp xe khổng lồ. Hay anh, thứ khiến hai chiến sĩ trưởng thành mệt bã người. Cái lốp xe nặng cả 100 cân ấy lại bị Đoàn Đoàn trực tiếp nhấc bổng lên. Đôi mắt của anh lính mới đó trong nháy mắt trợn còn to hơn mắt bò. Miệng há hốc, suýt nữa thì rớt cả quai hàm. Còn Triệu Thiết Trụ đang hóng hớt đằng xa cũng đã chứng kiến cảnh tượng này. Cả người đứng hình như hóa đá. Chuyện này không thể nào. Lão Lôi, ông đang gian lận đấy à? Cái lốp xe đó là đồ giả đúng không? Có phải làm bằng xốp không hả? Hay là lốp bơm hơi? Ông cố tình dùng đạo cụ để lừa tôi. Đồ giả, làm từ xốp thôi. Lão Triệu, cái trí tưởng tượng của ông không đi viết tiểu thuyết thì phí quá. Đây là xe hậu cần chính quy của quân khu chúng ta. Nếu không tin thì ông tự ra mà bê thử xem. Chắc chắn là thủ thuật che mắt rồi. Chắc chắn là lão cáo già Lôi Trấn bày trò. Bê thì bê. Tôi phải xem ông đang giở trò gì đây. Xem một tập vẫn chưa đủ đã. Góc trái bên dưới video game trang chủ còn tập nữa đó nha. Bạn chiến đấu cũ của Lôi Trấn, tư lệnh quân khu Mãnh Hổ đến Triệu Thiết Trụ, dẫn theo đội đặc nhiệm thiếu niên đến gây hấn. Không ngờ Đoàn Đoàn lại trổ tài thần lực. Một tay nhấc bổng hơn 100 kg. Lốp xe nhưng Triệu Thiết Trụ lại không tin. Cứ nghĩ lốp xe là đồ giả. Nhất quyết đòi tự mình kiểm chứng. Kết quả phá đám không thành. Mà bản thân lại bị cục xương sống, trở thành trò hề. Chú ơi, cái bánh vòng này không vui tí nào. Tay dính đầy mấy thứ đen thôi này rồi. Chú có muốn chơi không? Nhóc con, đừng có diễn nữa. Xem chú vạch trần trò mèo của cháu đây. Nói xong Triệu Thiết Trụ cúi người xuống, muốn làm giống như Đoàn Đoàn vừa nãy. Dùng một tay nhấc bổng lốp xe lên, để chứng minh cái lốp này nhẹ như bông. Lên, thế nhưng cái lốp xe đó chẳng hề nhúc nhích, cứ như là mọc rễ dưới đất vậy. Triệu Thiết Trụ ngẩn người ra, vẻ mặt bắt đầu thấy hơi quê rồi. Ái cha, còn dính chặt dưới đất cơ đấy. Thử lại lần nữa xem nào. Lần này ông ta dùng cả hai tay. Lên cho ta. Dùng sức nhấc bổng lên trên. Chiếc lốp nặng hơn 50 kg của thực đã bị anh ta nhấc bổng lên. Nhưng ngay khoảnh khắc chiếc lốp vừa rời khỏi mặt đất, từ phía thắt lưng của anh ta bỗng truyền đến một tiếng rắc rõ mồn một luôn đó. Cái lưng của tôi. Lôi Trấn, ông làm cái gì thế? Phen này hỏng hóc nặng rồi nhỉ? Lôi Trấn và Hoắc Thiên đã sớm cười đến mức sắp chảy cả nước mắt rồi. Này lão Triệu, tôi bảo này, ông chấp nhất với một đứa trẻ làm gì cơ chứ? Giờ thì hay rồi đó, Mãnh Hổ biến thành mèo bệnh rồi nhé. Đoàn Đoàn đứng bên cạnh, nhìn Triệu Thiết Trụ đang ngồi bệt dưới đất, vẻ mặt đầy sự khó hiểu. Đại bá, chú này bị làm sao vậy à? Cái bánh vòng đó nặng lắm à? Tại sao chú ấy nhấc lên lại kêu la như thế à? Lôi Trấn bước tới. Chú ấy không nhấc nổi đâu, là do chú ấy yếu đấy. Đây chính là hậu quả của việc lười tập thể dục đó. Đoàn Đoàn đừng học theo chú ấy, chúng ta là những lực sĩ cơ mà. Đoàn Đoàn gật gật đầu. Liếc nhìn Triệu Thiết Trụ vẫn còn đang rên rỉ dưới đất. Ánh mắt nhỏ bé tràn đầy sự cảm thông. Chú ơi, chú phải uống nhiều sữa vào nhé. Nhị bá bảo uống sữa mới có sức khỏe à? Chú nhìn cháu này, ngày nào cháu cũng uống rõ nhiều sữa, nên cháu sẽ không bị giống như chú đâu. Triệu Thiết Trụ nghe thấy vậy, suýt chút nữa là phun ra một ngụm xì dâu. Uống sữa á? Tôi uống nước cay cả đời rồi. Vậy mà lại thua một đứa nhóc uống sữa, thì biết đi đâu mà đòi công lý bây giờ. Các hạng mục tiếp theo vẫn là Đoàn Đoàn đơn phương. Áp đảo như một đại tỷ. Thiên tài đồ chơi, chảo rán, chiến thần, ba danh hiệu này không phải hư danh đâu. Lúc này, Triệu Thiết Trụ bắt đầu nảy ra ý đồ xấu. Lão Lôi à?
Chúng ta có phải là anh em tốt không? Có phải là tình nghĩa vào sinh ra tử không? Làm gì đấy, có gì thì nói hẳn hoi đi, đừng có dở cái giọng đó ra. Lão Lôi này, con gái của ông ấy. Có thể cho tôi mượn vài ngày được không? Không thì, một ngày cũng được. Tôi muốn đưa con bé về quân khu mãnh hổ chơi. Tôi muốn nhận con bé làm con nuôi. Chỉ cần ông đồng ý. Ông muốn gì tôi cũng chiều. Đây chính là một binh vương tương lai đấy. Đây là báu vật quốc gia đó ông ơi. Tôi sẽ đào tạo con bé thành lính bắn tỉa số 1 thế giới. Lôi Trấn vừa nghe thấy thế liền nổi trận lôi đình. Triệu Thiết Trụ, tôi nói cho ông hay, đừng có mơ, tôi thèm mấy cái thứ vặt vãnh của ông chắc. Đoàn đoàn là mạng sống của mấy anh em tôi. Đừng nói là ông, dù có là ông trời xuống đây cũng không được. Lôi Trấn giống như một con sư tử đang bảo vệ con non. Cảnh giác nhìn chằm chằm Triệu Thiết Trụ. Đoàn đoàn, nói cho chú này biết con là người nhà ai. Con là người nhà đại bá ạ. Triệu Thiết Trụ nghe thấy câu này, lòng đau như cắt. Một mầm non tốt như thế này, sao lại để Lôi Trấn gặp được cơ chứ? Thật là trời xanh bất công. Triệu Thiết Trụ bị hai anh lính gác khiêng đi. Lão Lôi, tôi sẽ còn quay lại đấy. Triệu Thiết Trụ tuy đã đi rồi, nhưng lời ông ta nói như một cái gai, đâm sâu vào lòng mấy người họ. Đúng thế, biểu hiện lúc nãy của đoàn đoàn thực sự vô cùng kinh ngạc. Đứa trẻ này sinh ra là để ăn cơm quân ngũ rồi. Thế là sau khi cả nhà về tới nơi, ngay đêm đó đã bàn bạc kế hoạch huấn luyện cho đoàn đoàn. Sáng sớm ngày hôm sau, đoàn đoàn được Hoắc Thiên đưa đến sân tập trong rừng. Tam bá ơi, chúng ta đến đây làm gì vậy ạ? Ta đưa con đi chơi một trò chơi. Trò chơi à? Là chơi đồ hàng sao à? Hay là chơi bịt mắt bắt dê? Trốn tìm, quy luật rất đơn giản. Con vào trong đó trốn đi. Ta cho con 10 phút chuẩn bị. 10 phút sau ta sẽ cử người vào tìm con. Nếu trong 1 tiếng mà không ai tìm thấy, tối nay con sẽ được ăn sườn xào chua ngọt. Còn nếu bị tìm thấy, thì chỉ có món lương khô thôi nhé. Thật không à? Chỉ cần không bị tìm thấy là được sao? Dĩ nhiên rồi. Nhỡ đâu đoàn đoàn trốn kỹ quá, Tam bá mãi không tìm thấy thì sao à? Con nhóc này khẩu khí không nhỏ đâu nha. Tìm không thấy thì coi như con thắng. Kêu cả tuần này Tam bá bao hết. Nhất trí luôn. Nói xong đoàn đoàn đi thẳng vào rừng. Hoắc Thiên nhìn cái bóng lưng nhỏ bé đó, biến mất trong lùm cây rậm rạp, quay sang nhìn đội trinh sát đặc nhiệm đã tập hợp. Nghe cho rõ đây, đây là nhiệm vụ sát hạch hôm nay của các cậu. Mục tiêu là con nhóc 4 tuổi đó trong vòng 1 tiếng. Đến một đứa trẻ hồi sữa mà cũng không tìm ra, thì dẹp luôn cái bảng hiệu đại đội trinh sát đi. Tất cả cút đi chán lợn hết. Tụi nó ai nấy đều tràn đầy tự tin, cảm thấy trò này quá trẻ con. Tìm một đứa trẻ 4 tuổi chẳng phải là chuyện dễ như trở bàn tay sao? 10 phút chuẩn bị đã hết. Đoàn đoàn lúc này không hề giống như những đứa trẻ khác, ngốc nghếch trốn sau một cái cây lớn, hay nằm lì trong bụi cỏ, mà bé tìm ít bùn để ngụy trang bản thân, rồi tìm một cái hốc cây, dùng lá phủ kín mít người lại. Thời gian từng phút từng giây trôi qua, trong rừng vang lên tiếng bước chân. Bên này không có. Lạ thật đấy. Con bé này chẳng lẽ biết bay? Đừng thấy mình. Đừng thấy mình. Mình còn muốn ăn sườn xào chua ngọt. Đứa bé này không chạy ra ngoài rồi chứ? Không thể nào, thủ trưởng đang canh mà. Tiếng bước chân dần xa. He he, mấy chú ngốc quá. Tìm thế mà không ra. Ngay lúc này, có hai kẻ lén lút tiến tới bụi cỏ phía trước đoàn đoàn. Và rồi, thứ dụng cụ dài đen xì trong tay chúng nhắm thẳng vào Tam bá. Trong đầu nhỏ của đoàn đoàn lập tức báo động.
Không phải, đây không phải trò chơi. Thật sự có người xấu muốn tác động Tam Bá.